Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Hôm nay chúng tôi là Ni sư Tịnh Quang được mời đến để giới thiệu một vị khách đặc biệt của cái bản tin của Bồ Đề Phật Quốc TV. Đó là ông nghị viên Vincent Sarmiento. Ông đang ra ứng cử thị trưởng của thành phố Santa Ana. Chúng tôi xin thành kính giới thiệu nghị viên với lại tất cả các thính chúng đang xem đài. Good morning, Mr. Vincent Sarmiento. It's very nice to meet again. Thank you for coming to our news program at the Bode TV of our institute. Good. Please say a few words with our viewers. Azida Fat. Thank you. So beautiful to be here with you at the Bodhi Buddhist Institute, and thank you so much. I feel like I'm home. I feel like I'm in a beautiful place of peace, and it's so tranquil and you know, like being with friends. So thank you so much. It's great to be here with everybody, and I want to thank you know, our most venerable Huyền Chao for this opportunity to speak with you for a few minutes and talk. Yes, thank you. Kính thưa quý khán thính giả, hôm nay chúng tôi được ông Vincent Sarmiento đến đây để trình bày những cái ước vọng của ông, những cái điều ông muốn làm khi mà ông ứng cử thị trưởng của thành phố Santa Ana. Thành phố Santa Ana là một thành phố rất là quan trọng của miền Nam Cali, đặc biệt là đối với cộng đồng người Việt chúng ta. Cái thành phố của chúng ta rất là thương mến đặt tên là Little Sài Gòn. Bắt đầu từ thành phố này chúng tôi được ông Vincent Sarmiento giới thiệu lần trước khi mà chúng tôi nói chuyện. Bởi vì thế thành ra lần này thật là đặc biệt, trong khi ông muốn ứng cử là thị trưởng của thành phố này, với cái vai trò là vị thị trưởng của thành phố Santa Ana, thì ông sẽ giúp được tất cả những dân chúng của thành phố cư ngụ tại thành phố này, đặc biệt là cái nhóm người Việt của chúng ta tại đây. Mr. Vincent Sarmiento, from the last meeting, we were able to understand that the Vietnamese community, especially had known by the name of Little Saigon, was started here, and so it's a really honor to have you back at our the TV channel. And I understand that you are running for the mayor of this city, and I was telling our viewers that the city of Santa Ana is very important, wonderful, very important city of Southern California. So would you like to highlight some of the things that you had done when you're working at the city of Santa Ana? Sure. Thank you so much for the opportunity to come back and address some more about Santa Ana. Let me just tell you a little bit about the city. And you know, we're one of the 10 largest cities in California, and we are about 350,000 residents that live in Santa Ana, and we are very blessed that this was the home of Little Saigon. So 11% of our population is Vietnamese American, and we are very proud of that heritage, that we have been home to a large Vietnamese community, one of the largest in the country. Thank you for the numbers.
and I often wonder about it, but it's really good to know. Kính thưa cả quý quan thính giả, ông Vincent Sarmiento đã cho chúng ta biết thành phố Santa Ana là một trong 10 thành phố lớn nhất của miền Nam California, và tại thành phố này chúng ta có 350.000 người dân sống ở đây, và cái số người Việt sống ở đây thì khoảng 11%, tức là chúng ta có khoảng 40.000 người sống ở đây. Đó cũng là rất là tốt để hiểu. Bởi vì thế thì cái số cử tri của người Việt đây, người Việt là là những người mà rất là coi cái vấn đề mà đi bỏ phiếu rất là quan trọng. Nên hôm nay có cơ hội để chúng tôi giới thiệu ông Vincent Sarmiento là một người, theo chúng tôi được biết là trong cái thời gian ông làm việc tại thành phố Santa Ana đã giúp rất nhiều các cơ quan, đặc biệt là những cơ quan về từ thiện, những cơ quan về tôn giáo. Chúng tôi sẽ xin để hỏi vài những cái kinh nghiệm của ông đối với các cái cơ quan này. I understand that you had been working with the city of Santa Ana for a number of years. So and you had been known as someone who always help the charities organization, the organization that have a non-profit corporation. May I ask that can you share why did you make it a important point of your work? Thank you, and I think because my family arrived in Santa Ana in 1965 as first generation immigrants. So I feel there's so much in common that my experience and the Vietnamese American experience coming here as immigrants as well. And I feel it was so important that people helped our family and our Latino community that I think it's important for me to be that same humane person to make sure all of our people in Santa Ana feel welcome. And I just had this special connection and bond to especially the Buddhist community, because I believe what you and everybody does is a mission of peace, is a mission of tranquility, of learning, and that's just something that resonated with me, which made me want to be as helpful as I could as a young council member to now. Thank you. Ông Sarmiento đã chia sẻ rằng năm 1965 gia đình ông là cái thế hệ đầu tiên đã đến đây để lập nghiệp, và bởi như thế chúng nhìn thấy người Việt Nam đến năm 1975, thì chúng ta chỉ cách nhau có 10 năm thôi, thì ông cảm thấy rất là gần gũi với người Việt Nam, đặc biệt là với những người Việt Nam là có một cái lòng nhân đạo, có vì người, và đồng thời là những người mà có yêu chuộng hòa bình, đến đây để tìm một đời sống tự do. Bởi vì thế ông đã giúp đỡ, có một cái ước nguyện để giúp đỡ những người Việt Nam được sống ở đây phát triển đời sống và để có một cái tương lai tại cái thành phố này. Vì riêng về đạo Phật thì là đây là cái đạo mà những người dân Việt đã đem đến đây, và ông cảm thấy rất là yên lành, rồi rất là có một cái cảm giác rất là hòa bình khi mà biết về đạo Phật. Bởi vì thế thì nếu đạo Phật được giúp đỡ và được phát triển tới đây thì đó là một điều tốt cho cái thành phố này. Thank you for the sharing in your experience. I understand also that from the past years that you have been working here, you had done very important resolution. Would you mind just briefly mention it so we can remember those important points that you have done helping us? Sure. And
a lot of these resolutions that I've done have come from the Vietnamese community, and they've been introduced to me, and I've been an advocate and had those adopted. So the first one was a few years ago, having the city of Santa Ana be one of the first cities to recognize the freedom flag, the yellow flag with the red stripes. That was important. It was an important symbol for a lot of our Vietnamese Americans who live here. Very important to us. Very important. The second one was, recognizing a lot of the military veterans who were never recognized back in Vietnam, who fought very hard alongside our troops here. And so when they came here, we wanted to make sure that they received the recognition that they did. So that was our second resolution. Very important to all of our veterans, both here and in Vietnam. The third one was something that was very important to the community because the communist influence back in Vietnam was starting to come here into Santa Ana, so we did a resolution that prohibits the city of Santa Ana from doing business with any of those communist-based investors and businesses. So those are just 3 examples of the work that I've done while I was on the city council. Thank you. Thật sự những điều mà ông chia sẻ rất là quan trọng. Điều thứ nhất trong cái quyết nghị mà ông đã giúp là thành phố Santa Ana là thành phố đầu tiên đã công nhận là cái cờ vàng 3 sọc đỏ thân yêu của chúng ta là cái biểu hiện của những người Việt tự do tại đây. Cái việc thứ hai đó là công nhận những người cựu chiến binh đã chiến đấu tại Việt Nam và đến đây thì sẽ có được cái sự giúp đỡ, có sự trân trọng. Đây là để chúng ta thì trả ơn lại những người đã bỏ ra cả cuộc đời, cả cái tuổi trẻ thanh xuân và cả tính mạng nữa để mà giúp đỡ, để bảo trì quê hương yêu dấu. Và cái điều thứ ba đó là mặc dầu là chúng ta đã đến đây nhưng mà cái sự ảnh hưởng của Đảng Cộng sản Việt Nam vẫn muốn lên lọi vào đây, thì là cái nghị quyết thứ ba là không cho phép những cái cơ quan, những cái cơ sở mà hoạt động cho Cộng sản được hoạt động tại thành phố Santa Ana. Đây là những cái việc làm mà chúng tôi nhận thấy là ông Vincent Sarmiento đã một cách rất là tích cực giúp đỡ để chúng ta có thể, để những người Việt xa quê hương có thể sống yên lành ở đây mà có cảm thấy được an toàn. Thank you very much. So speaking of living in this particular city, the city of Santa Ana, as a safe and a good place to live, I had one chance take a look at your website, and I saw that a couple of things that you stress on that on your website is very important. Would you kindly just mention a few things that you would like to stress, especially on your next mission when you elect as a mayor of the city of Santa Ana? Yes. Thank you for that question, and I think that right now we're living in some very scary and uncertain times, and so we still have a pandemic, a global pandemic that's affecting Santa Ana more than other cities in Orange County. So we have some very high cases still. So one of my principles that is guiding my work is to make sure we address the public health crisis, which is to make everybody healthy. Yes. I think it's important that we, we already had some underlying health conditions with some of our residents, and they were hit especially hard. So my hope is that, and my goal will be, that we get everybody well, we provide them the resources on testing, on contact tracing, help everybody with rental assistance so they can stay home if they're ill. And then the next thing will be the economic crisis, because we know many of our businesses
are not going to survive this pandemic. So I want to help with some small business grants to those businesses that are struggling, and hopefully make them healthy as well, economically healthy, so they can continue to employ a lot of our people in Santa Ana. Yes, those are indeed very important. May I just relate back to our people? Ông Vincent Sarmiente đã nói những điều rất là quan trọng cho toàn thể các dân chúng đang sống tại thành phố Santa Ana nói riêng và nói chung là tất cả mọi người trong nước Mỹ. Đó là chúng ta đang có cái đại dịch Covid-19, mặc dù đã diễn tiến trên 8-9 tháng rồi, nhưng mà cái số gần đây thì cái số hồ sơ những người bị bệnh đó cũng tăng lên. Bởi vì thế để giúp đỡ cho dân chúng mà các người dân đang sống tại Santa Ana, thì ông đã có dự định khi nếu mà được đắc cử thì là thị trưởng của thành phố, thì trước hết là cái vấn đề y tế để giúp đỡ về cái về testing, về mình thử xem là có bị bệnh hay không, và nếu mà có bị bệnh thì có thể giúp đỡ để mà để sống và cách ly, hoặc là những cái vấn đề về thuốc men, hay là có những cái sự giúp đỡ về những cái những lời khuyên hoặc là những lời giới thiệu để cho có thể người dân có thể yên tâm để mà tự mình chữa, để mình có thể nhận được cái sự giúp đỡ của nhà thương hay là của các cái cơ sở từ thiện khác nữa. Cái điều quan trọng thứ hai là về vấn đề y tế, tại vì trong cái vấn đề y tế của bệnh này thì những người già cả thì cũng là ảnh hưởng nhiều nhất. Bởi vì thế thì ông sẽ có những cái chương trình để mà giúp đỡ tất cả những người lớn tuổi để có thể nhận cái sự giúp đỡ và được cảm thấy được chữa trị an toàn. Cái điều quan trọng thứ ba nữa đó là cái vấn đề kinh tế. Trong khoảng thời gian mà bệnh dịch đang hoành hành như thế này thì tất cả những người có cơ sở thương mại rất là khó khăn. Bởi vì thế ông sẽ có những cái khoản tiền để mà giúp đỡ cho các cơ sở thương mại có thể giữ được cái cơ sở của mình và để tiếp tục để làm việc mà tự nuôi sống, và đồng thời giúp đỡ cho toàn thể cái sinh hoạt của trong cộng đồng của thành phố Santa Ana. Thank you so much. Those are very important things that especially now under this uncertainty of the pandemic, everyone is very worried. So your mission, your action are very, very needed. Aside from the pandemic, we also since our Southern California we have more sunshine, so we recently I noticed that we have more of the homeless people. I understand that you also make it a mission to work on that. So could you kindly elaborate a little bit on that? Yeah, 2 or 3 things on that. So we do have a problem with people who are homeless, like many other cities and regions. But because, like you said, our climate is warm, people tend to congregate to Southern California. We want to help provide resources to our homeless population and be compassionate, but we can't absorb all the counties homeless. So we want to focus in on helping the homeless population in Santa Ana and the other 33 cities in the county, for them to take care of their homeless population. So we can do it as a team. So that's one. The other one is that housing is very expensive in Southern California for exactly that reason. Where the weather's beautiful, where we've got the beaches, we've got so many great things here. People want to live here, but it makes the rents very high
So I'm trying to find a way where we can make the rents affordable for families that are working really hard, our teachers, our firemen and women, and so they don't have to, so they can live in the community that they work in. And what we see with a lot of the homeless population, they can't afford rent. So that's very difficult. So, finally, we have a very young city. Our median age is right around, or average age is right around 27, 28 years old. So we have a very young city. We want to invest in them so they can have a good future, go study, go learn a trade, and then all those things prevent homelessness. Wonderful. When you provide an affordable place to live, when you provide young people opportunities, I think all those things over time, you're investing in people, and you give them opportunities to do well and not be homeless. Wonderful. Let me quickly go back, relate those vision to our viewer. Ông Vincent Sarmiente đã nói 3 điều quan trọng khi mà chúng ta nói chuyện về homeless, những người mà không nhà. Cái điều thứ nhất là thành phố Santa Ana là thuộc cái county của Orange County, là một trong 33 county. Thành ra cái việc làm này, mặc dù là chúng ta cùng là ở miền Nam, nhưng mà thành phố sẽ có cái chương trình riêng để mà lo để giúp đỡ cho người homeless tại thành phố của mình. Cái việc thứ hai là khi mà nói đến thành phố, nói đến những người mà không nhà, có nghĩa là nói đến cái vấn đề mà cái giá nhà rất là khó để mà người ta có thể dùng được, người ta có thể có tiền đủ để mà trả tiền nhà. Thành ra thành phố Santa Ana, khi ông Vincent Sarmiente làm thị trưởng, nó sẽ có chương trình để mà giúp đỡ để mọi người có thể có nơi để mà sống. Và cái chuyện thứ ba nữa là cái thành phố Santa Ana của chúng ta có một điều rất là có lợi, đó là cái số người trẻ rất nhiều. Cái số trung bình cái người dân trẻ đó thì khoảng 27 tuổi. Có nghĩa rằng là nếu chúng ta đầu tư vào trong cái nhóm người này thì chúng ta sẽ giúp họ có việc làm, chúng ta có thể giúp họ học những cái nghề mới, chúng ta sẽ giúp họ tự mình sống, và từ đó giảm thiểu tất cả những cái vấn đề khác. Về vấn đề nhà cửa cũng sẽ giảm thiểu được, số người mà không nhà cũng sẽ giảm thiểu. Thì đó là cái điều thứ ba cuối cùng mà ông sẽ nhắm tới, sẽ giúp được giải quyết những cái vấn đề trên. Đó là những cái ước muốn khi mà ông trở thành là thị trưởng của thành phố Santa Ana, ông sẽ nhắm đến để thực hiện những cái điều như vậy. Thank you very much. Those indeed very important mission that you are going to do when you elected, and I believe with your vision, Santa Ana will transform into a very, very prospering place to live. And we probably won't have much time, but is it possible that I heard that there are so many development in the city of Santa Ana, and when I hear about it, I'm very exciting. Would you kindly just mention a few things that highlight of the new Santa Ana? Sure. There's so many to talk about, and I wish we had longer time, but, yes, but I promise to come back. I'm sorry. So we have a few really exciting projects that are we're right in the middle of it, and one of them is a streetcar that is going to be connecting the city of Santa Ana and Garden Grove, and it's very close to the Bodhi Buddhist Institute, so it's even more beautiful. Yes. Because it's right close to us, and that's going to be the first streetcar in the county, and we're hoping that the system is going to grow in the rest of the county. Wonderful. So that is one. The other one is that we have a lot of new hotels that are going to be going into our downtown. Big, large hotels around the city, and that is going to hopefully bring some tourism to the area. We have Disneyland, we have the beaches, we have beautiful weather, so we want them to enjoy Little Saigon, and my favorite,
anchai, so I love, I'm starting to love more and more vegetarian dishes. So that seems to be a trend. That seems to be a trend. So I think we've become a place where people can come have, a pho, they can come have tacos, Yes. they can come have so many different For tastes sure, yeah, and, this and, is and diets. Yeah. And it becomes an asset. It becomes something that we're becoming an international city, and that's what people love. And what we have in addition to that is we have 100 acres that's very close to here. It's called Willowick Golf Course, and we're talking with the city of Garden Grove. We're seeing what we can do with that 100 acres, hopefully turn it into a beautiful park, like a central park, and maybe have some nice restaurants, some nice places for people to eat, some amenities and housing. But those are things that are on the horizon, and that hopefully all of our residents in Santa Ana, because a lot of these things are happening on the west side of town, it's where a lot of our Vietnamese American residents live, and I hope they're going to be able to enjoy many of those. Thank you so much. Ông Sarmiente just nói một vài điều quan trọng sắp sửa xảy ra cho thành phố Santa Ana. Điều đầu tiên chúng tôi được nghe đến đó là cái streetcar, tức là mình nói giống như xe lửa đó, mà chạy trong nối liền hai thành phố Garden Grove và Santa Ana, mà ông Sarmiente nói là rất gần với chùa Bồ Đề Phật Quốc cũng như là Viện Phật học Bồ Đề của chúng ta đây. Thì hy vọng là sau này các học viên có thể dùng cái xe lửa này để mà đi đến trường, thì thấy là thật là vui lắm. Đồng thời cái việc thứ hai là trong thành phố Santa Ana này chúng ta sẽ có thêm ngay, đặc biệt là phần dưới downtown của thành phố Santa Ana sẽ có nhiều thêm những cái khách sạn nữa, tại vì chúng ta có rất gần với lại Disneyland, chúng ta gần với Garden Grove, thì là với cái sự phát triển ở những thành phố Anaheim và Garden Grove chúng ta sẽ cần thiết những cái hotel này để các du khách có thể đến đó ở, và để mà giúp cho thành phố Santa Ana của chúng ta có thêm được những cái điều hay để mà nhiều người đến viếng, ngoài cái Little Sài Gòn của chúng ta, đó là vấn đề chùa chiền, những cái nhà thờ, những cái quán ăn rất là nổi tiếng của các dân tộc ở đây. Thì ông có cho biết là tiết lộ là có một cái khoảng đất khoảng 100 mẫu mà ông đang dự tính là nếu mà có thể làm được chuyển thành một cái công viên. Trong công viên đó có rất nhiều cái chương trình để mà giúp cho những người dân có thể đến đó thoải mái, hoặc là có những cái chỗ để mà thưởng ngoạn hoặc là ăn uống, đồng thời là những cái nhà cửa, những người gần chung quanh đó. Tất cả những cái sự phát triển này sẽ giúp cho cái thành phố Santa Ana nó trở thành là một cái trung tâm để mà có thể có những du khách đến đây nhiều hơn, giúp cái sự phát triển về kinh tế cho người dân tại Santa Ana, cũng giống như chúng ta mới nói, đó là đặc biệt là giới trẻ của chúng ta tại thành phố này. Unfortunately, thank you for the vision that you just mentioned. I feel very, very excited. Unfortunately, our time is up, so just like a 1 minute left. So may I ask you just to, there is something that you would like to say to our voter out there, that maybe through our program they can have a better understanding about your vision or your mission in the next year to be. Well, I just want to say thank you for the opportunity to come and speak with you once again, and to speak with everybody who's seeing us. Make sure you get out and vote. We have drop boxes that people have already dropped their ballots in.
we've already had 25% of our voters already vote. So that is Early really, voter. really good. Early Wonderful. voting. And if you want to vote in person, it's going to be available October 30th. So you don't have to wait till November 3rd. You can vote early. And I just want to make sure I thank everybody for the opportunity to have served and represented with honor. All of Santa Ana, but especially the Vietnamese American community that has made me feel welcome and a part of the community. And my vision is to make sure all of us in Santa Ana are equal, have justice, and that everybody has an opportunity to live the American dream here. And this is the first time in 26 years that we're going to have a new mayor. So I'm looking forward to representing all of us in Santa Ana and doing great things for the city that we all love. Lời của ông cuối cùng của ông Vincent Samiente đối với quý khán thính giả là ông rất là hân hạnh có được cơ hội để trò chuyện với quý vị và nói cho quý vị biết những điều mà ông muốn làm khi mà ông trở thành là người thị trưởng của thành phố này. Đây là thành phố của nước Mỹ mà ông nghĩ rằng là chúng ta đối với người dân ở đây cái quyền bình đẳng, cái sự yên lành để sống trong cái xã hội này rất là quan trọng, và ông hy vọng rằng là tất cả mọi người xin có thể đi bầu sớm, không cần phải đợi đến ngày mùng 3 tháng 11 mà ngay bây giờ có thể đi bầu rồi. Có khoảng 25% của những người đi bầu đã đi bầu. Thành ra là xin tất cả các quý vị cử tri xin đi bầu sớm. Trong cái cơ hội này chúng ta có cơ hội để mà lựa chọn những người có tấm lòng, có cái ước muốn để mà phụng sự, thì đây là một cái việc làm rất là tốt. Chúng tôi rất là hân hạnh được nói chuyện với quý vị và giới thiệu cái việc làm của ông Vincent Samiente đối với đại chúng, đối với đặc biệt là đồng bào cử tri của thành phố Santa Ana. Xin cảm ơn quý vị. Nam mô A Di Đà Phật.